Xin chào tất cả các bạn. Bữa nay mọi người có khỏe không ạ? Bữa nay Vân muốn tâm sự với các bạn về một cái chủ đề cũng về ngôn ngữ tiếng Pháp. Hy vọng là cái câu chuyện mà mình chia sẻ sẽ giúp các bạn tự tin hơn trong giao tiếp. Đó là trong cái quá trình mà dạy tiếng Pháp cho các bạn học viên thì có nhiều các bạn thì tâm sự với Vân là một trong những cái rào cản lớn nhất khiến cho các bạn khó giao tiếp bằng tiếng Pháp, đó là mình sợ sai, và cái tâm lý sợ sai. Thì mình cũng rất là hiểu cái tâm lý này của các bạn. Nhưng mà thực ra nó là ngôn ngữ mà mình không thể nào mình đòi hỏi nó là 100% về chính xác, phải giống như là công thức toán học được. Thành ra cái chuyện mà nói sai nó cũng là bình thường thôi. Nói như thế là để trấn an các bạn thôi, nhưng mà cũng đừng vì cái suy nghĩ là ôi mình cứ nói cũng được, còn sai hay đúng thì cũng có quan trọng gì đâu, để mà mình buông lỏng cái kỷ luật trong việc nói tiếng Pháp. Vì tiếng Pháp nó là thứ ngôn ngữ rất là chặt chẽ các bạn. Quay lại câu chuyện của chúng ta thì hôm nay Vân sẽ nói về những cái lỗi ở trong tiếng Pháp mà ai cũng có thể mắc phải. Và trong cái buổi nói chuyện này thì Vân sẽ gọi là những cái lỗi dễ được tha thứ. Rồi bây giờ mình sẽ cùng tìm hiểu xem là những cái lỗi mà dễ được tha thứ mà Vân muốn nhắc đến là những cái lỗi nào nhé. Cái lỗi đầu tiên mà mình muốn nhắc đến là vấn đề hợp giống, hợp số trong tiếng Pháp, faire l'accord avec le nom. Thực ra mà nói thì Vân học tiếng Pháp cũng khá lâu rồi, sang Pháp sống nữa. Nhưng mà nhiều khi thì mình cũng gặp phải những cái trường hợp mà mình không biết là phải nói như thế nào. Hôm bữa thì tự nhiên mình nghĩ vu vơ rồi mình có đặt ra một cái câu hỏi là ủa chứ người ta nói là Pariabo, Pariabel à? Ví dụ như tên của các cái quốc gia thì mình đã biết nó sẽ có giống đực, giống cái hay số nhiều, thì mình biết rồi, nó dễ rồi, mình sẽ nói là gì là France Bell à. Thế còn bây giờ thì nếu mà nói về thành phố thì mình biết là cái thành phố thì nó không có cái giống gì cụ thể hết, bởi vì nó không có cái mạo từ. Khi mình nói đến thành phố Paris, Lyon, mình không thấy mạo từ đâu, mình không biết nó là giống đực hay giống cái nữa. Thế vậy thì mình sẽ nói là Paris est beau ou Paris est belle. Và rồi mình cũng đi tìm hiểu. Sau khi tìm hiểu thì Vân mới biết là ngay cả Viện Hàn Lâm Pháp người ta cũng tránh nói về chủ đề này. Trong ngôn ngữ văn chương ấy, thì các nhà văn người ta sẽ dùng là Paris est belle. Thế nhưng mà còn đời thường thì mình cũng có thể mình nói Paris est beau, bởi vì là mình không có một cái gì quy định mình cái điều đấy hết ạ. Nếu mà nhìn về khía cạnh ngôn ngữ học thì những cái danh từ mà có kết thúc bằng chữ ơ thì thường nó sẽ là giống cái. Những cái danh từ mà không có kết thúc bằng ơ thì lúc đấy mình sẽ không ai nói gì, thì thường mình sẽ quy nó sang giống đực nhiều hơn. Những cái Paris, Lyon hay là New York nó không có chữ ơ ở cuối, nhưng mà nó lại ngầm hiểu ra thì người ta lại thấy có chữ Vin ở trong đấy. Đó là những cái thành phố, mà thành phố thì là giống cái này thì tùy theo mình thôi. Mình đôi khi mình cảm nhận thấy cái thành phố đấy đối với mình nó như là một cô gái, thì mình có thể nhân cách hóa nó lên như là một cô gái. Mình có thể nói là ở Hà Nội Eben, Paris Eben là cũng không sao. Nhưng mà nếu như mà trong cái ngôn ngữ phổ thông thì mình hoàn toàn có thể dùng là Paris est beau. Vậy thì nếu như mình nói là Paris est beau hay là Paris est belle thì đối với người này nó có thể là lỗi, đối với người khác thì nó lại là cái chuyện chấp nhận được. Và thành ra mình xếp nó vào là cái loại lỗi mà dễ tha thứ. Cái vấn đề thứ hai mà Vân muốn nói đến đây, đó là trong tiếng Pháp thì người ta có chia danh từ thành nhóm người và nhóm vật. Vậy thì một cái nhóm nữa mà cũng rất quan trọng là nhóm về các loài động vật thì mình sẽ xếp vào người hay vào vật. Trừ cái việc mà mình nói về văn học thì đôi khi mình nhân cách hóa những cái con vật lên thì không nói làm gì. Nhưng hồi xưa thì trong luật pháp của Pháp thì người ta vẫn coi cái nhóm động vật nó là thuộc về tài sản, tức là nó không thuộc vào nhóm con người mà nó là tài sản, thì nó tương đương với những cái đồ vật thôi.
Và chỉ mới gần đây, tức là từ tháng 1 năm 2020 thì luật dân sự của Pháp mới chính thức đưa cái quy định là động vật nó cũng là một cái tác nhân, nó là tác nhân có cảm xúc, và người ta không xếp động vật vào cái nhóm objet nữa ha, tức là không xếp vào thứ đồ vật nữa. Và cái điều này thì nó cũng ảnh hưởng, nếu mà nói về nguyên tắc ra mà nói thì nó sẽ ảnh hưởng đến việc mình sẽ dùng những cái đại từ thay thế. Thì với cái việc mà xác định là nhóm động vật nó là những cái tác nhân có cảm xúc và nó không phải là vật, thì từ đó trở đi về nguyên tắc thì mình sẽ dùng khi mình thay thế, khi mình nói về những cái con vật đấy, mình sẽ để nó ở cái mức tương đương với lại con người. Nhưng mà thực ra mà nói về cái thế giới động vật thì nó nhiều lắm. Khi mình nói đến động vật thì thường là các bạn hãy nghĩ ngay đến những cái con vật nuôi trong nhà. Những con vật nuôi trong nhà thì người Pháp hay là người phương Tây này thì người ta nhìn những cái con vật đấy nó rất là coi như là một cái thành viên trong gia đình vậy đó. Nhưng mà rồi cũng có những cái loài vật mà nó không có cái não bộ và nó không phát triển lắm, thì nếu mà mình coi những cái loài đấy mà lại cũng như là những cái con vật nuôi mà có cảm xúc đối với con người, thì khi đó thì mình cũng thấy nó không có hợp lý lắm. Thành ra trong cái ngôn ngữ hàng ngày thì tùy theo cái cách của người nói, tùy theo cái tư duy của người nói, mà đôi khi người ta có thể coi cái con vật đấy như là một con người. Ví dụ như mình sẽ nói là gọi là tu penses à ton chat thì mình sẽ nói là gì? Oui je pense à lui, chứ mình sẽ không nói là oui j'y pense. Nhưng mà đối với lại những cái con vật khác mà nó không có được cái não bộ phát triển lắm thì có lẽ là nhiều người ta vẫn coi nó là giống như là vật nhiều hơn. Thì cái này nó không có một cái ranh giới nào cụ thể hết, nó tùy theo cái tư duy, cái suy nghĩ của người nói thôi. Thành ra đây nó cũng là, nếu như mà cũng có người coi nó là lỗi, hoặc là người coi nó là chuyện bình thường. Rồi một trường hợp nữa, gần đây thì Viện Hàn Lâm Pháp mới đưa vào trong từ điển Pháp một cái đại từ mới. Trước giờ thì Pháp chỉ có 2 cái đại từ khi mà nói về ngôi thứ ba, tức là il tức là anh ta, và elle là cô ta. Và gần đây thì Pháp đã đưa vào trong từ điển thêm một cái đại từ mới, đại từ nhân xưng mới là ian. Thì cái việc mà đưa thêm vào một cái đại từ, nó là sự kết hợp giữa il và en, để nhằm cái mục đích gì? Là để nhằm mục đích là dùng cho một cái ngôi thứ ba. Ngôi đấy mà mình không rõ giới tính nó như thế nào thì mình sẽ dùng đến cái ian đấy. Thì mục đích của Viện Hàn Lâm thì nó rất là rõ ràng như vậy. Thế nhưng mà bây giờ trên mạng thì ngay cả cái chữ ian đấy thì người ta cũng cũng đặt ra một cái vấn đề tranh cãi là ian là viết như thế nào, viết ian là với ian hay là viết ian là chữ đưa ra là thì cái việc này thì Viện Hàn Lâm họ cũng đã xác định rõ ràng là khi mà viết chữ ian là mình sẽ viết là ian. Nhưng mà nếu như mà có ai đấy mà chắc viết đưa ra là để mà nói những cái đối tượng nó thuộc nó nhiều cái tính nữ hơn thì chắc là vẫn cứ chấp nhận được. Bởi vì bản thân cái chuyện này nó cũng đã gây tranh cãi rồi. Vẫn chia sẻ với các bạn 3 cái vấn đề này để nói là ngay cả bản thân Viện Hàn Lâm Pháp, bản thân người Pháp cũng có những cái vấn đề mà họ không có phân biệt được rõ ràng. Và cũng nhắc lại là bởi vì nó là ngôn ngữ, thành ra người ta vẫn có thể phạm sai lầm, và đó là những cái sai lầm dễ tha thứ. Vậy thì tại sao mình cũng phạm sai lầm vậy? Các bạn cứ mạnh dạn nói chuyện, các bạn cứ mạnh dạn phạm lỗi, và sau đấy nếu mà có ai sửa mình thì lúc đấy mình sẽ học hỏi từ những cái điều đấy. Chúc các bạn mạnh dạn nói tiếng Pháp hơn nữa. Allez, au revoir.